thì xúc ô tô đây các bác này. Cái đất đá đổ vào đây chả đổ vào móng được, hót bỏ đi các bác nhá. Các bác vào xem like, chia sẻ kênh giúp em nhá. Đấy. Đất đổ lên ô tô, chảo đổ ra cái rìa bên kia các bác nhá, đổ ra ngoài để làm cái đường. Đất nó đá quá, nó không đổ vào móng nên là phải cho ra làm đường nữa. Thay đổi chiến thuật. Con xe này chạy đây các bác nhé, có tầm chục chuyến. Đây xúc xong rồi chờ xe để đi ra để làm việc khác. Chuyển đất đổ ra đằng kia kìa các bác kìa, đổ đây ra cái đường đằng kia để làm đường các bác nhé. Bỏ đất to đi làm đường. Tô đứng hơi gần này, múc hơi bị nhanh các bạn ạ. Gần quá múc lại bị nhanh. Trêu đây các bác ạ, múc cái này nó nhàn, đứng xa quăng vất á. Cái đất bụi mù này. Chắc tầm chục chuyến này là hết phim. Chả biết một xe chạy hay hai xe chạy, chắc một xe này chạy đâu. Và có ít thường thường là một xe ô tô chạy đây các bạn. Khi nhiều quá ô tô đến nó chờ nó không chờ được.
ruồi em ở đâu em chui vào cabin nó cứ bạo cái bẫy giờ cực kết cả mình. Mở kính ra mà nhất quyết là đồng chí không chịu chui ra. Thỉnh thoảng đậu vào mặt buồn buồn khó chịu. Chuyến thứ 2 đây, chắc tầm chục chuyến là hết, tầm hơn chục chuyến. Đống này còn tầm 4 chuyến nữa, còn đống 2 đống đằng kia nữa cơ. Nó phải rơi tầm 15-16 chuyến hết được. Đi chở cái đất đá này về xong lại phải chuyển đi đây.